Good evening, Rimochela. How are you, Rimochela? Good evening, everybody. I'm fine. Hope you all are well. Thầy xin chào tất cả các quý vị đạo hữu. Rinpoche khỏe. Rinpoche hy vọng là tất cả quý vị đạo hữu đều mạnh khỏe. So, Rimochela. yeah, Yeah. okay. So tomorrow we have New Year coming. Như vậy là ngày mai thì chúng ta sẽ đón chào năm mới. Rimochela. So here today, I think some of the Vietnamese Dharma practitioners request me to say some kind of like, how we really welcome the new year according to, from the Dharma practitioner point of view. So, and also I have a few categories here, like questions there, but I think Mr. Chung, you can also ask, and then you ask, and then I answer those. Yeah. Ngày hôm nay thì thầy nhận được một số cái đề nghị từ một số vị đạo hữu người Việt Nam thỉnh cầu thầy giảng một chút về cách thức làm thế nào để chúng ta có thể chào đón năm mới một cách tốt đẹp nhất dưới góc độ của việc thực hành Phật Pháp, thực hành giáo Pháp. Ngoài ra thì thầy cũng có một số cái nội dung nữa cũng muốn được truyền đạt với quý vị. Cho nên là trong buổi tối ngày hôm nay thì anh Trương hoặc là các quý vị đạo hữu có thể đặt câu hỏi và thầy có thể giải đáp để phù hợp với nhu cầu của quý vị đạo hữu. Nên quý vị đạo hữu có thể đánh câu hỏi của mình trong cửa sổ chat thì phiên dịch sẽ dịch để Rinpoche sẽ trả lời. Là số. So before this, I think few words if I explain. I think for the new year, as a Dhamma practitioner, there's no such a call as New Year. Every morning when you wake up, it's a new year, isn't it? And also like a birthday, same thing. Also not such a call as a birthday, because whenever we wake up in the morning, every morning is new year, every morning is birthday, every morning is the anniversary. Trước tiên là thầy muốn có một vài điều muốn chia sẻ với quý vị. Khi mà chúng ta nói về năm mới thì đứng dưới góc độ của Phật Pháp, đứng dưới góc độ của người thực hành giáo Pháp thì chẳng có cái gì được gọi là năm mới cả. Cũng tương tự như vậy là chúng ta nói về sinh nhật, ngày sinh nhật thì chẳng có cái gì gọi là ngày sinh nhật cả. Bởi vì mỗi một ngày khi mà chúng ta thức giấc, khi mà chúng ta tỉnh dậy thì đó là một ngày mới, đó là một năm mới và đó là một lễ kỷ niệm của cuộc đời của chúng ta. But then, of course, we have to follow the tradition. Then it is, we also need to follow that as a respect, and everybody is following New Year. So it's a good thing. And also there are ways of, welcoming the New Year's, as a practitioner point of view. It is very important usually we celebrate New Year. So then there are like a way of celebrating from different tradition, different country, different tradition have different way of celebrating New Year. So that is, I think, very important to follow our own tradition. Chinese tradition, they have Chinese way of celebrating. And then the Vietnamese way, also they have Vietnamese way of tradition. If Europeans, or Americans, Westerners, they also have their traditions, different country, different, like history. Then we have, and so these are all tradition. It is very important to follow for us. We must follow. We must keep this tradition. It is very important. Yeah. Tất nhiên là chúng ta có rất là nhiều cái truyền thống, cái cách thức khác nhau để mà chào đón năm mới. Và với tư cách là những người mà thực hành Phật Pháp thì chúng ta luôn luôn tôn trọng cái truyền thống, tôn trọng cái văn hóa và tôn trọng cái cách thức mọi người chào đón năm mới. Thì chúng ta cũng chào đón năm mới theo cái cách thức của những người thực hành giáo Pháp.
Bởi vì chúng ta biết rằng là mỗi một đất nước, mỗi một dân tộc, mỗi một nền lịch sử văn hóa thì lại có một cách thức để chào đón năm mới khác nhau. Ví dụ như là người Trung Quốc thì có truyền thống của người Trung Quốc chào đón năm mới theo văn hóa người Trung Quốc. Người Việt Nam lại chào đón văn hóa theo văn hóa của Việt Nam. Người châu Âu rồi người Mỹ, người ta cũng có các cách thức khác nhau, các truyền thống khác nhau để chào đón năm mới. Thì chúng ta với tư cách là những người thực hành giáo pháp thì chúng ta tôn trọng tất cả những truyền thống đó và chúng ta duy trì, chúng ta giữ gìn những cái truyền thống đó và chúng ta làm theo những cái điều mà có lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hiện tình là số. Then with that tradition way, then it is very important to put the element of Buddha's teaching, Buddha Dharma as a Dharma practitioner, and it is very important to mix with that, we not like interrupt with the tradition way, just leaving the tradition way, then a little bit element of the Buddha teachings according to that. If we celebrate New Year, even the birthday or any kind of celebration, then it's just, I think, very, very good this way. Yeah. Như vậy thì chúng ta sống với những cái truyền thống đó, chúng ta tôn trọng những truyền thống đó. Nhưng mà chúng ta không chỉ đơn giản là sống với truyền thống, mà chúng ta cần phải bổ sung những cái thành tố của giáo pháp, của Phật pháp vào những cái thành tố đó. Chúng ta trộn những cái nét truyền thống với việc thực hành Phật pháp của chúng ta, và chúng ta luôn luôn bổ sung những cái yếu tố của Phật pháp vào trong cái việc kỷ niệm những cái dịp đặc biệt như là đón chào năm mới, như là sinh nhật và tất cả những cái lễ kỷ niệm khác trong cuộc đời của chúng ta, thì chúng ta đều có thể bổ sung những cái hàm lượng, những cái giá trị Phật pháp để làm lợi lạc cho tất cả các chúng sinh. So now the question, how we going to do this? Maybe how we will follow the tradition at the same time. We do according to Dhamma practitioner, as a Dhamma practitioner. So how we celebrate with the tradition way. Then sometimes, like our Vietnamese, Chinese, even in Tibetan, we have very, very strong, our culture, our tradition is quite Buddhist actually. There's quite of already from the many centuries since they have been following the Buddha Dharma, and they have very, very influenced Buddhist way of celebrating New Year like that. Bây giờ thì chúng ta tiếp cận với câu hỏi của chúng ta. Chúng ta sẽ kỷ niệm cái năm mới như thế nào? Chúng ta sẽ đón chào cái năm mới như thế nào? Chúng ta vừa kết hợp được với truyền thống, đồng thời đón chào năm mới với tư cách là những người thực hành Phật pháp. Vậy thì chúng ta đón chào năm mới ra làm sao? Người Việt Nam và người Trung Quốc, người Tây Tạng thì có cái truyền thống văn hóa rất là mạnh mẽ, có cái nền văn hóa rất là mạnh mẽ. Và về cơ bản thì những cái truyền thống văn hóa này có cái sự ăn sâu bén rễ rất là lâu bền của Phật pháp, Phật giáo. Cho nên là cách thức mà người ta đón chào năm mới đều có pha trộn những yếu tố Phật giáo trong cái hoạt động kỷ niệm năm mới, đón chào năm mới là số. Then we always know every kind of action, whether it is good karma or bad karma, good action, bad action, negative action or positive action, all this karma activity, it all actually depends on our motivation, the way we think, the way our mentally, how we really think about what we are doing. So therefore, in Buddha teaching says the motivation has to be correct. Motivation has to be pure, right? Như vậy thì chúng ta biết rằng là bất cứ một cái hành động nào của chúng ta thì đều tạo ra những cái nghiệp khác nhau. Ví dụ như là hành động tốt thì tạo ra thiện nghiệp, hành động xấu thì tạo ra ác nghiệp, hành động tích cực thì tạo thành ra những cái nghiệp rất là tốt lành, hành động tiêu cực thì tạo ra những nghiệp xấu ác. Như vậy là tất cả các hành động của chúng ta nó sẽ tạo ra các loại nghiệp khác nhau, nó tùy thuộc vào cái động cơ của chúng ta. Và chúng ta biết rằng là động cơ của chúng ta tức là cách thức chúng ta suy nghĩ về mặt tinh thần là chúng ta làm cái hoạt động đấy để làm cái gì. Như vậy là trong Phật pháp chúng ta hiểu rất rõ rằng là cái động cơ của chúng ta làm bất cứ một cái việc gì cũng đều cần phải rất là thanh tịnh, phải rất là trong sáng là số. So the motivation, firstly,
we can't just think it's not going to work. Let's say, oh, I will benefit all the sentient beings. Just trying to create very positive right this way is a little bit difficult, because I always say, because we have this habit, habit of doing wrong thing. We have habit as a sentient beings. As when we say sentient beings, when we in the samsara, as long as we are in samsara, why we are in samsara? Because we don't know that, we when you don't know, we are in samsara, isn't it? Because if we know this is samsara, then we will not have attachment. We have strong attachment to this life. We have a strong attachment to our name, our fame, our money, our wealth, of course, our physical body, and at the same time, our children and our family. We have, as long as we have attachment, then we are in samsara, right? So that habit, because of that habit of always following the wrong way, we as a sentient being, we is remaining in the samsara. So we have this negative, how to say this, we are very, very good at this. We are very trained like that, So therefore, directly if try to turn the direction, it's a bit difficult. So therefore, first thought should be not just a compassion, not just like loving kindness. Don't go there right away, right? First, what we need to do, the first thought should be, refuge. Remember the Buddha, remember the Dhamma, remember the Sangha, and remember the Guru, because the one who introduced us how precious Buddha is, how precious Buddha Dhamma is, and how precious Sangha it is, So this all comes from the Guru only. So therefore, Guru, Buddha, Dhamma, Sangha, connect to that, connect ourselves to Guru, Buddha, Dhamma, Sangha. So that through that way, it's kind of like, cleanse our mind. Like it kind of gives us the protection, to not doing the wrong, right? We have this bad habit. We are very good at. We are kind of like addict, some kind of addiction, So suddenly, we try to face that. Instead of that, we will go for the, how to say, someone who are not like, kind of antidote, isn't it? We will go for the doctor. We will follow the doctor's advice. We have to think about what doctors say. That's why doctor is important. Actually, doctor's advice is important. Actually, doctor's medicine methods is important. But if there's no doctor, then there's no medicine, isn't it? Just like that. So we remember, first thought should be, remember Buddha, Dhamma, Sangha, and Guru. Yeah. Ở đây chúng ta là con người, cái động cơ của chúng ta nó là điều đầu tiên, nó sẽ quyết định mọi thứ. Nếu như mà chúng ta nghĩ rằng là chúng ta làm lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hữu tình, nhưng mà chúng ta chỉ nghĩ thôi và chúng ta không làm cái gì cả, thì điều này thực sự là rất khó thành hiện thực. Nhưng mà chúng ta phải hiểu rằng là chúng ta đang ở trong luân hồi và chúng ta có những cái thói quen. Tại sao chúng ta lại ở trong luân hồi? Vì là chúng ta bám chấp. Vì chúng ta bám chấp cho nên là chúng ta mới tồn tại ở trong luân hồi, trôi lăn ở trong luân hồi. Nhưng mà vì chúng ta không hiểu cái sự thật đó, chúng ta cứ bám chấp, bám víu rất mạnh mẽ vào cái cuộc sống này. Chúng ta bám chấp vào cái danh tiếng của chúng ta, cái tên tuổi của chúng ta bám chấp vào của cải của chúng ta, sự giàu có của chúng ta bám chấp vào cái thân vật lý của chúng ta bám chấp vào vợ, chúng ta bám chấp vào con của chúng ta, vân vân và vân vân. Vì chúng ta bám chấp vào tất cả mọi thứ đó, cho nên là chúng ta mới trôi lăn ở trong luân hồi. Mà vì chúng ta không hiểu được cái sự thật đó, cho nên là chúng ta mới tiếp tục trôi lăn ở trong luân hồi. Và vì chúng ta đã tự trong rất vô thủy kiếp, chúng ta đã tạo thành những cái thói quen, những cái tập khí luôn luôn có những suy nghĩ tương tự như vậy, cho nên là chúng ta luôn luôn theo cái cách nghĩ, cái sự nếp nghĩ như vậy, và cái tâm thức của chúng ta nó đã được đào luyện trong vô thủy kiếp để luôn luôn nghĩ như vậy, khiến cho chúng ta gặp rất nhiều cái khổ đau trong cuộc sống này. Do vậy, cái điều gì sẽ giúp ích cho chúng ta, sẽ bảo vệ chúng ta? Cái điều đầu tiên khi mà chúng ta khởi tâm nghĩ đến một cái gì đó, thì hãy nghĩ đến, không phải là trước tiên là nghĩ đến lòng từ bi hay lòng yêu thương, mà hãy nghĩ đến đầu tiên đấy là cái chủ thể quy y của chúng ta, đấy là Tam Bảo, đấy là Phật, Pháp
và tăng. Và đồng thời chúng ta phải nghĩ đến đạo sư bậc thầy của chúng ta. Bởi vì sao? Ai là người giới thiệu cho chúng ta sự quý giá của Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo? Đó chính là đạo sư của chúng ta. Và đạo sư của chúng ta là người kết nối chúng ta với Tam bảo, Phật, Pháp, Tăng. Như vậy là đầu tiên chúng ta phải lập một cái giống như lập trình cho cái tâm thức của chúng ta, lập một cái lộ trình cho tâm thức của chúng ta, là cái khởi đầu đầu tiên khi mà chúng ta suy nghĩ đến một điều gì, hãy nghĩ đến nhớ đạo sư của mình, hãy nhớ đến Phật, Pháp, Tăng, Tam bảo. Và điều đó nó tạo thành một cái thói quen của chúng ta, và điều đó sẽ trở thành một cái sự bảo vệ tốt nhất của chúng ta, thay vì là chúng ta nghĩ theo một cách khác thì nó sẽ rất là có lợi, có hại cho chúng ta. Hãy nghĩ đến việc là chúng ta đi gặp bác sĩ để tìm một liều thuốc chữa, một liều thuốc giải đối với cái bệnh tật nào đó của chúng ta. Thì nếu như mà chúng ta gặp bác sĩ thì chúng ta phải tôn trọng bác sĩ, chúng ta phải lắng nghe cái lời khuyên của bác sĩ và lắng nghe những cái điều mà bác sĩ nói, và chúng ta phải uống thuốc mà bác sĩ kê đơn. Nhưng mà nếu như chúng ta không gặp được bác sĩ thì chúng ta cũng sẽ không có bất cứ một loại thuốc nào cả. Do vậy là điều đầu tiên mà chúng ta hãy suy nghĩ, hãy lập trình cho tâm thức của mình, đấy là luôn luôn nhớ nghĩ đến Tam bảo, Phật, Pháp, Tăng, và nhớ nghĩ đến đạo sư bậc thầy của mình là số. So remember Buddha. So when we remember Buddha, of course, it is always remember, like, you know, what we see in the statue, you know, or the painting, we see like that, isn't it? So it is kind of like, you know, the image of Buddha is quite, how to say, very well. People quite clear about that, right? Image of the Buddha. So image of Buddha is there. So Buddha, then teaching, Buddha teaching. Remember, the most important teaching of Buddha is very important. Teaching of Buddha is like the remedy for our problem, like a medicine, you know. So if we don't remember, if we just remember the doctor, if we don't really take his advice, or if we really don't take his medicine, then we can't help, we can't solve our problem, you know. We can't cure our sickness, disease, you know. So the real important, you know, message is the Buddha's teaching. That is something we really need to, you know, understand. We really need to know. So then, Sangha means we follow. You know, without Sangha, we don't know how to follow the Dharma. So Sangha means to give us kind of the guidance, you know. So there, you know, because right now we don't see the Buddha. We don't see the Buddha. We have not purified. So Buddha, we think only in the statue, only in the painting, you know. So therefore, until and unless we see, we think the Buddha is only in the tree, only in the statue or the Thangka, then as long as we have that idea, that wrong, that kind of, what to say now, that idea, limitation, you know, to understand Buddha is just in the statue or the stupa or the Thangka, then Sangha is very important right now, this moment. Sangha is the kind of like, the representative of the Buddha, you know. So therefore, remember the Sangha, respect Sangha, and making offering to Sangha. These are very important. Khi mà chúng ta nhớ nghĩ đến Đức Phật thì luôn luôn là chúng ta sẽ nhớ nghĩ đến những cái hình ảnh của các pho tượng, hoặc là hình ảnh của Ngài ở trong các cái bức vẽ, bức thang ca. Có thể là chúng ta có thể mường tượng ra Đức Phật rất là rõ ràng ở trong các pho tượng hoặc là các cái bức thang ca như vậy. Nhưng mà chúng ta phải luôn luôn nhớ rằng là giáo pháp của Đức Phật, những cái lời dạy của Đức Phật là điều quan trọng nhất. Bởi vì giáo pháp của Đức Phật, những lời dạy của Đức Phật, nó giống như là cái liều thuốc, cái giải pháp để chữa trị cho những vấn đề, những khổ đau, những bệnh tật của chúng ta. Như vậy chúng ta hay nghĩ rằng là nếu như Đức Phật là ông thầy thuốc, chúng ta tôn trọng ông thầy thuốc, tôn kính ông thầy thuốc, nhưng mà chúng ta lại không uống thuốc mà ông thầy thuốc kê, không làm theo những điều ông thầy thuốc khuyên cho chúng ta, thì làm sao mà chúng ta giải quyết được những vấn đề của cuộc đời mình, làm sao mà chúng ta chữa được bệnh tật cho mình. Như vậy chúng ta phải hiểu rằng là cái điều quan trọng nhất trong quy y Tam Bảo là chúng ta phải nhớ nghĩ cái thông điệp của Đức Phật, cái lời dạy của Đức Phật đối với chúng ta. Chúng ta cần phải hiểu và cần phải làm theo cái lời dạy của Đức Phật, thì đấy là điều quan trọng nhất. Tiếp theo là đến Tăng Bảo. Tăng Bảo là ai? Tăng Bảo là người hỗ trợ chúng ta, giúp đỡ chúng ta để hiểu, để thực hành theo cái lời dạy của Đức Phật. Bởi vì chúng ta không đủ phước duyên để chúng ta gặp Đức Phật trực tiếp, chúng ta phải nương tựa vào Tăng Bảo, nương tựa vào Tăng đoàn
để mà thực hành Phật pháp. Nếu như mà Đức Phật hình ảnh có thể dễ dàng nhìn thấy qua bức tượng, qua các bức thăng ca, các bức vẽ, nhưng mà pháp bảo thì là những lời dạy rồi. Còn tăng bảo là ai? Tăng bảo là những người đồng hành với chúng ta, những người hỗ trợ với chúng ta. Do vậy là chúng ta luôn luôn phải tôn trọng, tôn kính tăng bảo, cúng dường cho tăng bảo và đồng hành với tăng bảo trên cái con đường tu tập Phật pháp của chúng ta là số. So now, New Year, we need to have a resolution. New Year resolution is very important. We need to have the like kind of like goal. Setting a goal is important, isn't it? The beginning of year. So now I think this is important to have the goal. Firstly, it's very important to have the goal. Resolution. To have the resolution is very important. Then at all time, in Buddha's teaching, Buddha said, whatever you do, first thing from the beginning of whatever you're doing, it is very important to have positive thought. Some kind of positive thought should be there. So even when you do something like business, you need to have kind of idea. You need to have that motivation that whatever profit I make from there, small portion of the profit I'm going to spend, for the offering to Buddha, Dharma, Sangha, or help the poor people, needy beings. I'm going to help. I'm going to offer to Buddha, Dharma, Sangha. I'm going to, give to the needy beings. Like that kind of motivation. Even when you do business, if we have that, then that really help us to do make the business into successful. And that business, even though actually business is, business is business, right? But even if we have that kind of idea, that kind of motivation, and then even the business, while you're doing business with that good motivation, then because of that, then also accumulate merit by doing the business. Yeah. Bây giờ thì chúng ta đang chuẩn bị chào đón năm mới. Như vậy thì chúng ta nên có một cái cách thức chào đón năm mới như thế nào cho nó tốt đẹp. Chúng ta nên có một cái kế hoạch hay là chúng ta hay có một cái mục tiêu để chào đón năm mới một cách tốt đẹp. Và chúng ta với tư cách là những người mà thực hành Phật pháp, chúng ta ghi nhớ lời dạy của Đức Phật rằng mọi cái việc chúng ta đều phải xuất phát từ cái động cơ, từ cái suy nghĩ tích cực. Và mọi việc phải khởi hành từ cái suy nghĩ tích cực, từ cái động cơ rất là tích cực. Và dù là chúng ta làm bất cứ điều gì, làm bất cứ nghề gì, thì chúng ta cũng nên khởi đầu bằng một cái động cơ tích cực. Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta làm kinh doanh chẳng hạn, thì cái việc kinh doanh ấy, thì chúng ta cũng nên có cái ý tưởng, nên cũng có cái kế hoạch. Chẳng hạn như là chúng ta làm ra các cái lợi nhuận thì chúng ta để dành một cái phần lợi nhuận mà mình làm do đó để cúng dường lên Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Chúng ta để dành một cái phần lợi nhuận của mình để giúp đỡ những người nghèo khó, giúp đỡ những người bệnh hoạn, những người mà đang cần sự giúp đỡ của chúng ta. Và khi mà chúng ta khởi một cái động cơ, khởi một cái suy nghĩ rất là tích cực như vậy, thì cái việc làm của chúng ta nó thực sự là sẽ rất là tốt đẹp. Và cái động cơ của chúng ta, nhờ cái động cơ tốt đẹp như vậy, thì chúng ta sẽ có rất nhiều cái cơ hội để làm kinh doanh thành công. Tất nhiên là thầy muốn nói rằng là business is business, tức là việc kinh doanh là kinh doanh, nó có lúc thăng, cái lúc trầm, lúc thành công, lúc thất bại. Nhưng mà khi mà chúng ta khởi một cái động cơ rất là tốt đẹp như vậy, thì chúng ta sẽ có nhiều cơ hội để thành công. Và khi mà làm kinh doanh thì chúng ta vẫn có cơ hội để tích lũy công đức nhờ cái động cơ rất là tốt đẹp, rất là trong sáng như vậy. Là số. So the resolution, everybody will have the resolution, definitely, like goal or something, wish, so if you can possible think of like really you can benefit, the coming year that you will benefit others, as much as I can, according to my abilities, my capacity, I'm going to help others, having that kind of thought, it will be very good. For example, like, for example, like myself, what it will be for the, as a Dharma practitioner, and also, I teach people Dharma. So now my wish will be, it is like, I am going to benefit other sentient beings. I am going to teach the Dharma as much as I can, like the coming years,
Yeah. So same thing, yeah. Some people, that ordinary people, can't say, okay, I'm going to teach the Dharma to others, you know. So you have different ways. Sometimes, okay, I'm going to, if the businessman, I'm going to contribute for the good project, to sustain the Buddha teaching, Buddha Dharma practitioners, for their sustainability, I'm going to support, I will try my best, you know. And also, you know, I'm going to support my family, you know. And also sometimes, okay, I'm going to do something good for my country. I'm going to contribute something, you know, like that kind of thing. Then most important, it all starts within as a Dhamma practitioner, saying, okay, I will improve, you know, my Dhamma practice. I will improve myself, you know, by practicing Dharma. So that kind of resolution will be very, very powerful, very, very beneficial. Như vậy là mỗi một chúng ta thì đều đưa ra những cái quyết tâm, những cái mục tiêu, những cái kế hoạch của mình. Và như vậy thì chúng ta có thể làm thế nào để làm lợi lạc được cho nhiều chúng sinh hữu tình trong cái năm mới. Và chúng ta bắt đầu, ví dụ chẳng hạn như là chúng ta sẽ cố gắng, dù ở cương vị nào, dù ở cái công việc gì đi nữa, thì chúng ta sẽ càng cố gắng làm được lợi lạc cho càng nhiều chúng sinh càng tốt. Và ví dụ chẳng hạn như tôi thì tôi là một bậc thầy, một bậc đạo sư, thì tôi cố gắng là trong năm mới tôi càng giảng được nhiều pháp cho càng nhiều chúng đệ tử, càng nhiều chúng sinh được nghe giáo pháp thì càng tốt. Tôi sẽ cố gắng giảng pháp được thật nhiều. Thì đấy là cái động cơ, đấy là cái mục tiêu của tôi. Nhưng mà không phải ai cũng có thể nói rằng là sang năm tới tôi sẽ cố gắng giảng pháp thật nhiều được. Mỗi một người sẽ có tùy theo cái căn cơ, cái năng lực của mình mà sẽ có những cái mục tiêu, những cái động cơ nó khác nhau. Chẳng hạn như là những doanh nhân chẳng hạn. Những doanh nhân thì người ta sẽ phải làm việc để tạo ra lợi nhuận. Và khi mà tạo ra lợi nhuận như vậy thì người ta có thể đặt mục tiêu rằng là tôi sẽ đóng góp cho các cái dự án truyền trao giáo pháp để làm sao mà duy trì và hỗ trợ kéo dài được những cái dự án để truyền trao giáo pháp như vậy. Hoặc là người ta có thể đặt mục tiêu là tôi sẽ hỗ trợ cho gia đình của tôi sẽ hỗ trợ đóng góp cho đất nước của tôi, hoặc là bất cứ cái mục đích gì khác tốt đẹp. Nhưng mà điều quan trọng nhất là gì? Là chúng ta đặt mục tiêu rằng là trong cái năm mới, với tư cách là một người thực hành Phật Pháp, thì chúng ta phải cải thiện cái việc thực hành Phật Pháp của mình, cải thiện, hoàn thiện cái bản thân của mình thông qua việc thực hành Phật Pháp. Thì mỗi một người sẽ cần đặt ra một cái mục tiêu, một cái giải pháp, một cái kế hoạch cho bản thân mình trong năm mới là số. So whatever your resolution it is okay, but we should never have the resolution like, you know, a little bit selfish, you know, like very greedy, selfish. That kind of resolution, I think it's very, very dangerous and it's not good. Nhưng mà dù thế nào đi nữa, dù chúng ta có đặt ra cái mục tiêu, một cái động lực nào, cái giải pháp nào đi nữa, thì chúng ta không nên đặt một cái mục tiêu vì cái sự ích kỷ của bản thân mình, vì cái sự tham lam của mình. Bởi vì nếu mà chúng ta đặt những cái mục tiêu mà vì sự tham lam, sự ích kỷ của mình thì nó thực sự là không tốt, mà không muốn nói rằng là nó rất là nguy hiểm cho chính chúng ta. Là số. Firstly, you know, like having the, you know, wish to harm others, you know, like that. And sometimes, you know, selfish reasons like, okay, I want to be the very, very famous, you know, I want to be, you know, more well-known, I want to be the richest, I want to be more famous. And that kind of selfish reason, you know, selfish resolution, and then that should not have, we should never have that kind of resolution. Nhưng mà chúng ta không bao giờ nên có những cái ý nghĩ là làm hại người khác, hoặc là không bao giờ nên có những ý nghĩ rất là ích kỷ. Chẳng hạn như là tôi mong muốn là tôi sẽ trở nên rất là nổi tiếng, tôi mong muốn là tôi sẽ trở nên rất là giàu có, tôi sẽ trở thành người giàu có nhất, nổi tiếng nhất. Thì những cái ý nghĩ đấy nó rất là không nên xuất hiện ở trong tâm thức, trong đầu của chúng ta. Then I think Mr. Chong, you want to read the questions, that some list there. So maybe on that I will try to answer. Yeah. So the first question is what we should do at the changing time from the old year to the New Year Eve. What we should do, like what we should practice, like to most benefit on sentient being. Yeah. Okay. No, New Year Eve, I'm not sure, you know, from our as Tibetan tradition,
Not much. Yeah, there is some tradition, yeah, but not like the countdown and this. Not much there, right? I'm sure in the olden tradition, from Chinese tradition or even Vietnamese tradition, do they do countdown? Do they do countdown? Yes, we do wait for the time when the Oh, old year, the current year finish, and the new year, the clock clock click to the 00 to the new year. So that is the most important okay, moment in the okay, life of the people. Yeah, okay. yeah, So that moment, yeah, it's a good to offer lamb offering, butter yeah, lamb offering, yeah, and but usually in the next morning, the first day of New Year, in the early morning, making offering like that is very good. yeah, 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 that early morning next day. So and then that evening or evening that moment, maybe do some Mahakala Achi prayer practice. It is yeah, good. yeah, Even the Guru Rinpoche, Tusum Sanje, and also Tara, 21 Tara, and yeah, Mahakala, Achi, Protector, making offering of like wine, tea or wine or coffee, anything is okay. Not yeah, necessarily only has to be wine. yeah, Like, if you have wine, then offer the wine yeah, in the night of the eve. yeah, yeah. Như vậy thì trong cái lúc mà giờ khắc giao thừa, chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, thì chúng ta nên làm cái gì? Trong truyền thống của người Tây Tạng thì có thể là chúng tôi không làm nhiều lắm vào cái lúc mà vào cái đêm chuyển giao thừa giữa năm mới và năm cũ, nhưng mà người Việt Nam và người Trung Quốc thì lại có cái tập quán, có cái phong tục, đấy là chúng ta gọi là đếm thời gian, chờ đợi đến cái giờ khắc mà kết thúc năm cũ và chuyển sang năm mới. Vậy thì trong cái khoảnh khắc mà giao thừa giữa năm mới và năm cũ thì những hành giả Phật pháp nên làm gì? Thầy trả lời rằng là chúng ta nên cúng dường đèn bơ, cúng dường nến vào cái thời điểm mà giao thừa giữa năm cũ và năm mới. Vào cái buổi sáng sớm ngày mùng 1, tức là sáng ngày hôm sau, tức là sau cái đêm giao thừa, thì chúng ta nên cúng dường Tam Bảo, cúng dường Phật Pháp Tăng. Và có thể là trong cái buổi tối, tức là đêm 30, tức là trước cái giờ phút giao thừa, thì chúng ta có thể làm các cái nghi lễ cúng dường đến các vị hộ pháp như là Mahakala, như là hộ pháp A Chi, rồi chúng ta cầu nguyện đến bổn sư Guru Rinpoche, tức là đạo sư Liên Hoa Sinh. Chúng ta cầu nguyện đến các vị độ mẫu như là Tara, Green Tara, tức là lục độ mẫu. Rồi chúng ta cầu nguyện đến Đức Hộ Pháp A Chi. Và chúng ta có thể cúng dường rượu vang, cúng dường trà, cúng dường cà phê. Tức là nếu như mà chúng ta không có rượu vang thì chúng ta có thể cúng dường trà, cà phê thì tùy chúng ta. Nhưng mà nếu như mà chúng ta có rượu vang thì chúng ta sẽ cúng dường hộ pháp vào cái buổi tối, tức là buổi tối giao thừa trước khi mà chuyển giao giữa năm cũ và năm mới là số. Then the first day of New Year, the morning, that first day morning, maybe if you can get up a little early, if you cannot get up because of too much, New Year Eve's party, then you should wake up a little bit late also, okay. But in the morning, you get up and then you offer, do prostration to Buddha, Dharma, Sangha, prostration. If you have altar, and it's very good. If you have altar, then you do prostration, then make offering of fresh water, fresh flour, and also the food. Because New Year, I think first day of New Year, you will also making good food, isn't it? So those all food before eating, you put in nice cup, you put on the altar, like that. And Tibetan tradition, actually, first day is going to visit their own guru, or if not possible to meet guru, then also go to the monastery temple like that. Or if that is not possible, then making offering, to the sangha, to the guru, making offering like that, like offering of food, offering clothes, offering of anything, like that kind of tradition. The first day it's like that. Then second after the guru, then meeting with the parents, meeting with father, mother, like that. Only father, mother, that first day. Then second day, then third day, meeting with brothers and sisters, relatives, uncles, aunties, like meeting with them, and like that tradition is there. Yeah.
Như vậy thì là tức là cái buổi sáng ngày mùng 1 ấy, tức là sau khi mà chúng ta đã kỷ niệm cái đêm 30 rồi, nên chúng ta nên dậy sớm vào sáng mùng 1. Tất nhiên là nếu như đêm 30 mà chúng ta đã dành quá nhiều thời gian và tâm sức vào việc kỷ niệm gọi là Eve party, New Year party thì chúng ta sẽ phải dậy muộn, nhưng mà chúng ta cố gắng là buổi sáng mùng 1 chúng ta dậy sớm một chút và chúng ta sẽ tiến hành lễ lạy và chúng ta cúng dường Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Nếu như mà chúng ta có một cái bàn thờ Phật thì chúng ta nên lễ lạy ở trước bàn thờ Phật. Sau đó thì chúng ta cúng dường những cái thứ rất là tốt đẹp, thứ mới như là nước, như là hoa, như là thực phẩm, đồ ăn, thức uống. Bởi vì là chúng ta là năm mới thì bao giờ chúng ta cũng nấu rất nhiều đồ ăn ngon, thì chúng ta nên trình bày vào những cái bát, những cái đĩa rất là đẹp đẽ. Sau đó thì chúng ta dâng cúng lên bàn thờ và chúng ta tiến hành cúng dường cho Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Sau đó thì chúng ta trong truyền thống của người Tây Tạng ấy, thì cái mùng 1 bao giờ là chúng tôi cũng phải đi thăm các bậc thầy, các bậc đạo sư của mình. Chúng tôi đến các cái tu viện, đến các chùa để gặp các bậc thầy, các đạo sư. Sau đó thì cúng dường các cái thực phẩm, cúng dường quần áo mới đẹp cho các bậc đạo sư, cho Tăng Bảo, cho Tam Bảo. Chúng ta thường là làm cái việc đấy đầu tiên vào buổi sáng ngày mùng 1. Sau đó thì chúng ta sẽ dành thời gian trong ngày đầu tiên của năm mới để đến gặp vấn an cha mẹ của chúng ta. Sau đó thì đến ngày thứ 2, ngày thứ 3 của năm mới thì chúng ta sẽ dành thời gian để gặp gỡ anh chị em, họ hàng, cô dì, chú bác của chúng ta, vân vân và vân vân. And then second question. Yeah, second question is because of the first 15 day is a very holy day, auspicious day, that Lord Buddha performed different miracle to conquer the Maras and conquer the people who do not believe in Buddha. So what we should do in the first 15 day to accumulate more merit and dispel the obstacle for the whole new year? I think the first is just like what I said earlier, making offering to the Guru, Buddha, Dhamma, and Sangha. Also making offering to parents, meeting, giving them good food, good clothes, like that, and also family, because family is important. Your relatives, your siblings, your like cousins, and all this, meeting, gathering, it is good thing, then if possible, now another thing is all come together, because we all gather, in the new year, we all gather and we do many things. We have many ways to celebrate, like eating good food, like drinking good wine, tea, and dancing, singing is a good thing. It's not something wrong there. You can do that. But also, all of the relative or family, parents get together. You create the opportunity to everyone to get together and also practice Dharma. Yeah. Making some kind of prayer, making reading of the sutra, King of Aspiration prayer or something like that, and also Cho offering, Guru Yoga Cho offering, also 21 Tara Puja, reading the sutra like the Paranjaparamita Sutra in your language, Chinese language or Vietnamese language. Anything is okay according to your own tradition, your own culture. Reading the sutra, and also like that kind of gather. Of course, we will be doing like having fun and all that, but together for the practice Dharma, read sutra, together with family, you create, because maybe you are a daughter, you are a son, or maybe you are a father, you are a brother or sister. So you create something. Let's gather. We'll do some offering. Let's gather for today. We'll do Cho offering. Let's gather today. We'll do Tara prayer together. Let's gather today. Like you choose one day. Do like that, like everybody, even if they don't understand, they just attend, participate in the group, and they read together like sutra, like that, then that is, I think, very good. Yeah. Trong vòng 15 ngày đầu tiên của năm mới thì chúng ta nên làm cái gì để tích lũy công đức? Thầy nói rằng là trong ngày đầu tiên của năm mới thì tất nhiên là những cái việc chúng ta nên làm, đấy là việc cúng dường đạo sư, cúng dường Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Nhưng mà đồng thời chúng ta cũng nên cúng dường cho cha, cho mẹ của chúng ta, cúng dường những thực phẩm ngon ngọt,
cúng dường những cái quần áo mới, rồi chúng ta cũng thăm hỏi anh chị em họ hàng, cô dì chú bác của chúng ta, và chúng ta tổ chức những cái cuộc họp, những cái cuộc gặp mặt tề tựu các thành viên của gia đình. Tất nhiên là khi mà vào năm mới thì chúng ta hay kỷ niệm năm mới bằng cách là gặp nhau, tề tựu với nhau, thì ăn nhiều đồ ăn ngon, rồi uống nhiều rượu, thậm chí là nhảy múa ca hát cùng với nhau. Thì những điều này chẳng có gì là sai trái cả, những điều này thì rất là tốt đẹp, cũng không vấn đề gì cả. Nhưng với tư cách là những người mà thực hành Phật pháp thì chúng ta hãy tận dụng những cái cơ hội để tập hợp những thành viên của gia đình, tề tựu những thành viên của gia đình như thế này, thì chúng ta hãy cùng nhau làm những điều tốt đẹp ở trong năm mới. Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta cùng nhau thực hành một cái hoạt động Phật pháp, như là chúng ta cùng nhau trì tụng các cái bản kinh, như là bản Hạnh Nguyện Phổ Hiền Vương, chúng ta cùng nhau cúng dường sốc, chúng ta cúng dường sốc đến tập hội chư Phật, chúng ta cúng dường sốc đến đạo sư Guru Rinpoche, chúng ta cúng dường, chúng ta cầu nguyện đến 21 độ mẫu Tara, chúng ta cùng nhau ngồi lại trước Tam Bảo, trước bàn thờ, chúng ta cùng nhau đọc một bản kinh như là bản kinh Bát Nhã, kinh Bát Nhã Hasucha chẳng hạn. Rồi chúng ta khi mà chúng ta tập hợp nhau lại thì chúng ta hãy cùng nhau làm một cái việc thiện hạnh gì đó, cùng nhau làm một cái Phật sự gì đó, cùng nhau trì tụng một cái bản kinh nào đó. Thì dù chúng ta là con gái hay dù chúng ta là con trai thì chúng ta cũng nói với thành viên ở trong gia đình của mình rằng là trong những ngày đầu năm mới thì chúng ta cũng cùng nhau làm một cái Phật sự, làm một cái pháp sự gì đó, chẳng hạn như là cúng dường sốc, cúng dường các vị Tara, 21 vị Tara chẳng hạn. Thì chúng ta hãy chọn lựa một cái cơ hội nào đó, chọn lựa một cái ngày nào đó khi mà chúng ta tề tựu, chúng ta tập hợp lại được với nhau, ngồi xuống thì cùng nhau làm một cái Phật sự, làm một cái pháp sự gì đó để được làm lợi lạc cho tất cả các thành viên ở trong gia đình, trong dòng họ, cũng như lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hữu tình là số. Whatever you do, celebrate, always you can involve the Dharma practice there. For example, you're going to eat very delicious meal during the new year. Before eating, you make sure you make offering to Buddha, Dhamma, Sangha. You make offering to the Deva, deity, Dakini, Guru, Deva, and Dakini. Yeah, making offering to like that, delicious meal. Even even like drinking, if you are drinking nice tea or nice wine or anything before drinking, always just pray to the Guru, Buddha, Dhamma, and Sangha, Guru, Idam, and Dakini, offer protectors, local deities. You can offer to them. Just like it will take like few seconds only. So that is very good. That is how we celebrate any kind of celebration. We celebrate according to Dhamma practitioner. Yeah. Bất cứ một cái việc gì mà chúng ta làm, chúng ta kỷ niệm, chúng ta tổ chức trong năm mới hoặc bất cứ một cái dịp nào thì chúng ta đều có thể gắn cái việc thực hành Phật pháp với cái việc kỷ niệm đó. Ví dụ chẳng hạn như trong năm mới thì chúng ta sẽ ăn rất là nhiều đồ ăn ngon, thức ăn ngon. Thì trước khi mà chúng ta ăn tất cả những thức ăn đấy thì chúng ta hãy nhớ nghĩ đến Tam Bảo, nhớ nghĩ đến đạo sư, bổn tôn, các vị không hành, các vị Daka, Dakini. Chúng ta cúng dường lên tất cả các vị đó, cúng dường lên bậc thầy, bổn tôn, chư vị không hành, rồi cúng dường lên Tam Bảo, Phật pháp tăng trước khi mà chúng ta ăn tất cả những thức ăn ngon lành đó. Rồi trước khi mà chúng ta uống những cái món đồ uống rất ngon, chẳng hạn như là trà ngon hoặc là rượu vang ngon chẳng hạn, thì chúng ta cũng đều có thể nghĩ cúng dường đến các vị bổn tôn, cúng dường đến các vị hộ pháp. Như vậy là bất cứ một cái việc gì chúng ta làm đều có thể làm lợi lạc cho chúng sinh hữu tình, và bất cứ một cái việc gì chúng ta làm chúng ta đều có thể gắn liền với việc thực hành Phật pháp của chúng ta. Và cái việc cúng dường cho các vị bổn tôn, các vị Phật, các vị Bồ Tát, các vị hộ pháp, các vị thần linh địa phương, thần linh bản xứ chỉ cần mất một vài giây, thậm chí không đến 1 phút trước khi mà chúng ta ăn thôi. Như vậy là bất cứ một cái hoạt động tổ chức kỷ niệm, một cái lễ lạc gì chúng ta đều có thể gắn liền với việc thực hành Phật pháp là số. And next question. Yes, the next question is in the new year, the Vietnamese people and also other Asian people often invite the ancestor, the deceased parent, grandparent, come back home to enjoy the new year with the grandchildren, grandson, granddaughter. So what we should do, what we should practice to benefit, to help our ancestor to have a better rebirth or to have a better life, to liberate themselves from the sorrow, from the suffering of the lower realm, three lower realm in the samsara.
King of Aspiration prayer is very powerful. Zamjut Molam, King of Aspiration prayer is very powerful. Then offer the lamb offering. We have the lamb offering prayer, yeah. So if you can do the lamb offering prayer, also very, very powerful. Then generally recite Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum Shri, Om Mani Padme Hum Shri. Remembering your ancestor name, everything. At the same time, all the sentient beings in the Bardo stage, all the sentient beings in the lower realm, 3 lower realms, all the sentient beings, entire samsara, all the sentient beings, all the mother sentient, for them, I'm reciting Om Mani Padme Hum, recite Om Mani Padme Hum. You visualize, yourself, first you visualize Cherezik, sitting above there, Cherezik and Cherezik heart center, light come to you and touch to all the sentient being, entire samsara filled with the light which comes from Cheresik's heart center, Om Mani Padme Hum. And then that moment, every sentient being is touched by this light, just like the sun. When the sun shines, there's no place that there is no light, So just like that, then recite, and with that strong devotion, strong compassion, and recite Om Mani Padme as much as we can, as much as you sit down, not like walk around, not like, laying on the sofa. No, you just sit in a very good position and recite Cherezik mantra with that kind of visualization, strong, devotion, very single pointed mind, and recite Om Mani Padme as much as you can, recite. Then at the end of recitation, every sentient being, become Cherezik. You include yourself, and every sentient being, liberate, and then every sentient become Cherezik, and then Cherezik, the above from you dissolve to you, then you become one with the Cherezik, like that. And recite Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. All the sound is Mani sound, like that. Then this is very powerful. Yeah. Câu hỏi đặt ra của các đạo hữu là trong vòng 15 ngày đầu tiên theo truyền thống của người Việt Nam và một số nước ở châu Á thì chúng ta hay thường thỉnh mời gia tiên tiền tổ, cửu huyền thất tổ, những ông bà tổ tiên cha mẹ đã quá vãng của chúng ta về nhà ăn Tết với chúng sinh. Như vậy thì trong vòng 15 ngày đầu tiên của năm mới chúng ta nên làm gì để làm lợi lạc cho cửu huyền thất tổ của chúng ta, đặc biệt là giúp đỡ cho cửu huyền thất tổ của chúng ta bớt khổ đau, đặc biệt là những vị mà đang trôi lăn ở trong 3 cái cõi thấp của lục đạo luân hồi, đấy là địa ngục, ngã quỷ và súc sinh, thì là chúng ta nên làm gì? Như vậy Rinpoche trả lời rằng là chúng ta nên trì tụng cái bản hạnh nguyện Phổ Hiền Vương. Đây là một cái bản kinh có năng lực rất là mạnh mẽ. Thứ hai là chúng ta nên cúng dường nến bơ. Cúng dường nến bơ cũng là một cái pháp hành rất là mạnh mẽ để giúp cho cửu huyền thất tổ của chúng ta có thể vượt thoát được khỏi những cái cõi thấp. Thứ ba là chúng ta nên trì tụng hồng danh của các vị Phật. Chúng ta nên trì tụng Om Mani Padme Hum. Chúng ta nên vì lợi lạc của tất cả các chúng sinh mẹ, đặc biệt là những chúng sinh mà đang ở trong thân chúng ấm, thì chúng ta hãy trì tụng Om Mani Padme Hum để cứu giúp cho những chúng sinh mà đang ở trong 3 cái cõi thấp là địa ngục, ngã quỷ và súc sinh. Tại sao chúng ta phải hiểu rằng là tất cả những chúng sinh mẹ đang trôi lăn ở trong luân hồi, đặc biệt là trong 3 cái cõi thấp thì phải chịu rất là nhiều khổ đau, và chúng ta nên trì tụng chân ngôn của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát Om Mani Padme Hum. Chúng ta hãy trì tụng bằng tất cả cái tấm lòng của yêu thương từ bi của mình. Chúng ta hãy trì tụng bằng tất cả cái lòng tín tâm, cái lòng sùng mộ của mình đối với Đức Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng ta hãy quán tưởng là Đức Quán Thế Âm Bồ Tát xuất hiện ở trước mặt của chúng ta, ở trên bầu không gian trước mặt của chúng ta, và phóng chiếu ra hào quang, đặc biệt là từ tim của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát phóng chiếu ra hào quang, và hào quang đấy vươn đến tất cả chúng ta và vươn đến tất cả các chúng sinh hữu tình ở trong lục đạo luân hồi và giúp cho chúng sinh thoát khỏi khổ đau. Chúng ta hãy quán tưởng là những hào quang của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát giống như là ánh sáng mặt trời vươn tới khắp mọi nơi, và không có một nơi nào mà cái ánh sáng từ bi của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát lại không vươn tới. Vậy thì chúng ta hãy ngồi xuống dưới trước bàn thờ của mình, ngồi một cách nghiêm túc, nghiêm trang với tất cả lòng sùng mộ. Chúng ta đừng vừa bước đi vừa tụng, hoặc là chúng ta vừa nằm ở trên sofa vừa tụng, như thế không ổn, mà chúng ta hãy ngồi xuống một cách rất là nghiêm túc và phát khởi cái lòng từ bi, lòng yêu thương của mình, cũng như là phát khởi cái lòng tín tâm rất là sùng mộ, rất là mạnh mẽ đối với Đức Quán Thế Âm Bồ Tát. Hãy quán tưởng Đức Quán Thế Âm Bồ Tát xuất hiện ở trước mặt chúng ta, phóng chiếu ra hào quang và
giải thoát cho chúng sinh. Và chúng ta hãy chỉ tụng Om Mani Padme Hum bằng tất cả cái lòng tín tâm của mình. Và sau đó thì chúng ta quán tưởng hòa tan rằng là Đức Quán Thế Âm Bồ Tát hòa tan thành ánh sáng và hòa tan vào thân của chúng ta, và bản thân của chúng ta cũng biến thành Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, và tất cả các chúng sinh đều được sự gia trì của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát. Như vậy thì chúng ta làm như vậy thì rất là lợi lạc, và chúng ta nên chỉ tụng chân ngôn của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát Om Mani Padme Hum càng nhiều càng tốt. Và chúng ta hãy chỉ tụng với cái lòng sùng mộ và cái lòng tín tâm cũng như là lòng thương yêu tất cả các chúng sinh thanh tịnh như vậy. Đừng chỉ nghĩ đến gia tiên tiền tổ của mình, mà hãy nghĩ đến tất cả những chúng sinh mẹ đang chịu nhiều khổ đau ở trong luân hồi, và hãy cầu nguyện Đức Quán Thế Âm Bồ Tát gia hộ gia trì giúp đỡ cho chúng sinh để thoát khỏi khổ đau. Đấy là một cách làm rất là đúng đắn và rất là lợi lạc. Là so. Yeah. Then next. Yeah. Yeah. There's some question, Rinpoche La. As you instruct us to offer tea and offer smoke to Achi Doma and Achi protector and other Dharma protector, could you please give lung transfer how to offer to Dharmapala? Thank you very much, Rinpoche La. Lung, I think Achi Lung, Achi's text, you need to have a text, right? If I give Lung, if you don't have text in your Vietnamese language or Chinese language, then even in English language, then how are you going to follow, right? So I think I already gave the Lung of Achi practice. Every sometimes Dakini Day we practice online. We have a short sadhana there that is actually very powerful. That sadhana you can practice. You can also offer tea, coffee, wine, whatever. You can use that and you can recite that prayer. You can do that. Yeah. Về cái nghi quỹ để cúng dường đến Đức Hộ Pháp A Chi thì đó là một cái nghi quỹ rất là mạnh mẽ, và thầy đã truyền trao cái nghi quỹ này trong cái lớp thực hành online, và thầy cũng tổ chức các lớp thực hành online. Thì để quý vị thực hành được thì quý vị nên nhận cái khẩu truyền cái nghi quỹ đó, và quý vị khi mà có cái nghi quỹ đó thì quý vị có thể cúng dường trà, cúng dường cà phê, cúng dường rượu vang cho các vị hộ pháp. Thì đó là một cái pháp thực hành rất là mạnh mẽ. Yeah. Then small offering, if you have a text, then it's good. Otherwise, just offer the wine is okay. You're saying that prayer, there's actually prayer. Shri Jinsang Yingshu Palden Chujudun Kundo Kamanjime, Corol of the Kuzo, the Shenga de Roger, the Shashin Sheets and Mushandra and Yamatan, the Double Morgan Soul, Nazakos of Meditajo, Children, of Tajil and Moy, so the Sega, the Iman of Hinja from the Hamley on the Treasure, the Person on the way to the Launch, Pashi doesn't want to Temas, Torment the Yelaton, Jukuchu, Chilen, Omamazar, so a yard, the South, the Razar, moment the home base so hard. Today, almost you push it on. I should have called it solo. They don't go to this line is already in the text. Now, Lung also, this is also Lung. Yeah. Vừa rồi thì thầy vừa mới khẩu truyền cho quý vị cái nghi quỹ để cúng dường đến các vị hộ pháp như là vị hộ pháp A Chi. Cái việc mà cúng dường khói hương lên các vị hộ pháp, các vị bổn tôn là rất là quan trọng, cũng rất là hữu ích. Thì quý vị nên theo các cái nghi quỹ. Và cái việc mà cúng dường trà, cúng dường rượu vang cho hộ pháp A Chi thì cũng rất là ngắn thôi. Thì quý vị cũng có thể theo cái nghi quỹ mà vừa rồi thầy vừa mới khẩu truyền xong, quý vị cũng có thể thực hành. Yeah. And next. Vâng, các câu hỏi tiếp theo ạ. Các quý vị đạo hữu có thể đặt câu hỏi, các quý vị đạo hữu có thể nhắn vào trong cửa sổ chat để cho phiên dịch có thể dịch để Rinpoche trả lời ạ. Các quý vị đạo hữu có câu hỏi gì không ạ? Yeah, I'm waiting for the question from the audience. Yeah. Các quý vị đạo hữu có thể tranh thủ đặt câu hỏi đi ạ. Chúng ta đặt câu hỏi nhanh ạ, tại vì cái cơ hội để hỏi Rinpoche trực tiếp như này rất là hiếm quý. Các quý vị đạo hữu có câu hỏi gì không ạ?
Xin thầy khẩu truyền một nghi kỹ ngắn để tăng trưởng trí tuệ. Dạ vâng, câu hỏi rất là hay. Rinpoche là there's one question that could you please lung a short sadhana to practice to increase the wisdom, the knowledge in the new year. Yeah. That's Manjushri, yeah, Manjushri. Manjushri, yeah. Thầy hỏi là có phải là bạn muốn khẩu truyền ngài Văn Thù Sư Lợi không ạ? Okay, I do the lung, okay. Vâng, bây giờ thì thầy sẽ khẩu truyền nghi quỹ cho quý vị khẩu truyền của Đức Văn Thù Sư Lợi, Đại Trí Văn Thù Sư Lợi ạ. Yeah. 관계를 드니트는 니들은 나라서 지니도 뭐 지지서 니들은 간다서 저런 말하면 동아시서 조속구나 부지도 지나 저준 조들지로니면 말하면 또 된데 사이트도 연대는 저자수 투브 구주로시도 준지를 달으면서 잠배양라 랍든 두 빠마당 공부지수 잠배양라 차즈로 you all say this you all say repeat after me. Tất cả quý vị đạo hữu hãy lặp lại theo lời thầy ạ. Lama thang gombo Gompo Jechun Jechun Jampe Yangla Sampi Jangla Jampe Yangla Chak Chak Chalo Lama Thang Gompo Jechun Jampe Yangla Chak Chalo Lama Thang Gompo Jechun Jampe Yangla Chakcha Lo Om Ara Pacha Na Di Omara Bazanade Omara Bazanade Omara Pasanadi Omara Pasanadi Omara Pasanadi Omara Pasanadi Omara Pasanadi Omara Pasanadi. Then you say you do D without stopping. Do one mala. You can do. Và vừa rồi thì thầy Rinpoche vừa mới khẩu truyền câu chú của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là chúng ta ôm Arapasanadi. Cái chữ đi khi mà chúng ta cuối cùng thì chúng ta sẽ lặp đi lặp lại rất là nhiều lần đi cho đến khi mà nó hết hơi. Và thầy nói rằng là Rinpoche nói rằng là chúng ta có thể lặp lại từ đi cho đủ một chuỗi 108 lần được thì càng tốt. Yeah, you like this. So continue 108, continue. Yeah. Then very good. Chúng ta có thể tụng cái chữ đi đến 108 lần, sau đó thì chúng ta lại lặp lại. Như vậy thì chúng ta có thể làm như vậy thì rất là tốt. Yeah. Early morning, whenever we wake up early morning, if we pray to Manjushri, when we wake up, Lama Tang Gombo Jechun Jambe Yangla Chance Lo Om Arabazanadi Om Arabazanadi Om Arabazanadi Om Arabazanadi. First you say that, then second not like that. You need to pronounce it properly. You said the sound has to come, the tongue has to move like that, Okay, then your tongue become very flexible. Buổi sáng sớm thì chúng ta tụng cái lời quy y như vậy, sau đó thì chúng ta tụng chú của đạo sư Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Om Arapasanadi. Nhưng mà đến cái chữ đi thì cuối cùng thì chúng ta phải tụng rất là rõ ràng, tức là chúng ta phải phát âm bật hơi và cái lưỡi của chúng ta cần phải di chuyển. Và khi mà chúng ta tụng rất nhiều cái chữ đi như vậy thì lưỡi của chúng ta trở nên rất là linh hoạt thì rất là tốt. Thì chúng ta cố gắng làm sao mà tụng chữ đi 108 lần, xong rồi chúng ta lại tụng lại Om Arapasani, xong lại liên tục như vậy thì rất là tốt. Rinpoche, related to this question about the increase of wisdom, when we chant the mantra Om Arapasanadi, how should we visualize the image of Manjushri? Manjushri, you all know General Manjushri, holding the knife, sword.
and Yeah. with this holding like this, but with there's a text Manjushri like that, yeah. Yeah. A little bit like orange color, like that, Yeah. yellow, red color, like that, Manjushri. Yeah. You visualize, there. So Yeah. visualize there, and then Manjushri sit there. So then when you say from Manjushri's mouth, Yeah. if you can, I don't know if you know how the shape of Dahata Dakikuti, Dahata Dakikuti. There's later. If you all want, later we can find out and send to you. Yeah. D letter comes from Manjushri, and it comes to your, your mouth. Yeah. That and goes to your heart like that. The light comes, Yeah. and that. Then just like that, and then up at the end, Manjushri dissolve to you. You become Manjushri. Then from your heart again, your light comes. Everybody become everything. Become Manjushri like that. Then. Yeah, you are Manjushri. Everyone is Manjushri. Remain there. Yeah. Chúng ta sẽ phải quán tưởng hình tướng của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát theo cái hình tướng phổ thông, tức là hình tướng thông thường. Tức là chúng ta quán tưởng Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát ngồi trong tư thế kết già, một mặt hai tay, tay phải của ngài thì cầm gươm báu, gươm trí tuệ để đoạn tuyệt vô minh. Tay trái của ngài thì cầm một bông hoa sen. Trên bông hoa sen thì có bản văn Bát Nhã Tâm Kinh tượng trưng cho trí tuệ, và thân của ngài thì màu vàng hoặc là màu cam hoặc là màu vàng, màu cam hoặc màu đỏ thì tùy theo quý vị. Nhưng mà ngài ngồi đó, và khi mà chúng ta tụng cái chữ đi thì chúng ta phải quán tưởng rằng là chữ đi, trùng từ đi, chảy tức là thoát ra từ miệng của Đức Văn Thù Sư Lợi và chảy vào miệng của chúng ta và đi qua miệng và đi xuống luân xoa yết hầu, đi qua luân xoa yết hầu và đi xuống luân xoa tim, và cái dòng chảy nó cứ liên tục cuộn như thế. Chúng ta tụng chữ đi thì là từ miệng kim khẩu của Đức Văn Thù Sư Lợi, chữ đi tuôn vào miệng của chúng ta qua yết hầu và đến luân xoa tim của chúng ta, liên tục một cái dòng chảy như vậy. Và cuối cùng là chúng ta quán tưởng hòa tan là Đức Mansuri, Đức Văn Thù Sư Lợi hòa tan thành ánh sáng và tan nhập vào chúng ta, và chúng ta trở thành bất khả phân với Đức Văn Thù Sư Lợi, và tất cả các chúng sinh hữu tình đều nhận được cái ánh sáng từ bi gia trì trí tuệ của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi, và tất cả các chúng sinh đều bất khả phân với Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi. Và sau đó chúng ta ngồi thiền định như vậy, sau đó một vài phút trước khi mà chúng ta chấm dứt cái thời khóa hành trì của chúng ta thiền định với Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi. Rinpoche La. Rinpoche La, there's one question. Can Rinpoche please tell us the name of the short Manjushri sadhana he gave us an oral transmission of? Yeah, is the name of the I think last time I gave to the empowerment in Vietnam, Ho Chi Minh, and also in the Singapore, we have short sadhana there. That text, I think, have there the short sadhana. This is called Kangloma, Kangelodul. This prayer earlier I recite is the Kangloma. That prayer is common. This is composed by the history of this prayer is says that 500 Mahapanditas from Nalanda, they compose, the praise to the Manjushri. At that time, everybody, different master compose, but at the end become one. So this is considered the Kangloma prayer is prayed, read or the chant by all the lineage. So this Kangloma prayer very powerful, very powerful. Yeah. Cái bản kinh văn mà thầy vừa khẩu truyền cho quý vị ấy, cái bản nghi quỹ ngắn ấy, tên của nó là Kangloma. Kangloma là một cái bản cầu nguyện đến Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi mà được rất nhiều người soạn ra, nhưng mà sau đó thì người ta tập hợp lại thành một, tức là 500 vị đại thành tựu giả của trường phái, tức là của Đại học Nalanda đã cùng nhau trì tụng cái bản kinh văn này, và tức là họ hợp nhất từ rất nhiều bản kinh văn khác nhau trở thành một bản kinh văn tên nó là Kangloma, tức là để cầu nguyện đến Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi. Và đây là một bản có cái năng lực, cái sức mạnh rất là mạnh mẽ mà tất cả chúng ta nên đọc. Could Rinpoche share or send us the Kangloma, the short sadhana to pray to Manjushri? I think we have, Mr. Tung, I think they have
our Singapore organizer, they have this. Yeah, I'm sure in Vietnam, the last time we did. yeah, I'm sure. yeah. Checks, yeah. Yeah. Thầy tin rằng là thầy đã truyền cái nghi quỹ này ở Việt Nam rồi. Ban tổ chức phía bên Singapore thì cũng có cái bản nghi quỹ này. Thì đề nghị bạn Cẩm Tiên, đại diện ban tổ chức, có thể là chia sẻ lên trên nhóm chat hoặc là lên trên màn hình cái bản cầu nguyện của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi của thầy đã truyền trao cho chúng ta. Thì thầy đã truyền trao cho chúng ta thì ban tổ chức có thể chia sẻ lại. Rinpoche, there's one question that for the Vietnamese people at the New Year Eve, people often do the confession, especially the confession to Maitreya. So is that a good practice? So how should we do confess in the New Year Eve? Oh, very good. This tradition, your Vietnamese tradition, confession to Maitreya Buddha, if you have a sutra, you must read that. It's wonderful. That's very, very good. Yeah. Thầy nói rằng là cái thói quen của người Việt Nam, tức là thực hành sám hối vào đêm giao thừa, thì đấy là một cái tập quán rất là tốt. Và nếu như mà chúng ta có một cái nghi quỹ để sám hối, nghi quỹ sám hối với Đức Di Lặc, đương lai Di Lặc hạ sinh tôn Phật, thì chúng ta có thể sám hối với Đức Di Lặc thì rất là tốt. Thì cái tập quán đó thì nên tiếp tục thực hành. Yeah, Rinpoche lá. Okay, then any other questions? Yeah, có quý vị đạo hữu có câu hỏi gì khác nữa không ạ? Câu hỏi của bạn Thúy Đỗ: con chưa được nhận quán đảnh Vajravarahi, nhưng trong nghi quỹ cúng khói Đức A Chi thì phải quán tự thân mình là Đức Vajravarahi, tức là kim cương hợi mẫu, đúng không ạ? Vậy con phải làm sao ạ? Yeah. Rinpoche, there's one question related to the sadhana to offer to Achidoma. In the sadhana of Achidoma, we have to visualize ourselves as Vajravarahi, but I haven't received the Vajravarahi empowerment. What should I do? How can I visualize? Which sadhana they're talking about? Xin đạo hữu Thúy Đỗ có thể nói cho thầy biết được là bạn đang dùng nghi quỹ cúng khói Đức A Chi nào mà lại có cái phần quán tưởng đến Đức Kim Cương Hợi Mẫu ạ, Vajravarahi ạ. Bạn Thúy Đỗ có thể đánh vào cửa sổ chat. Yeah. Maybe the song, I think song, Apchi song. Sung smoke offering. Yeah, smoke offering. She said that's the 1 week you give empowerment last time. Yeah. I give. I have not given Achi empowerment yet. I think Vajrayogini, of course, we have not given yet. Yeah. But however, you can just visualize Vajrayogini, and then you Chugudroma, Yeah. Because Chugudroma and Vajrayogini is inseparable. Actually, it's one. Yeah. Yeah. Tất nhiên là thầy chưa truyền quán đảnh A Chi, nhưng mà quý vị có thể quán tưởng Đức Hộ Pháp A Chi với hình ảnh của Đức Kim Cương Hợi Mẫu, bởi vì là Kim Cương Hợi Mẫu và Đức A Chi là không tách rời. Hai vị bổn tôn đó tuy hai mà là một, cho nên là không tách rời nhau. Cho quý vị có thể quán tưởng cả hai vị Đức A Chi trong thân tướng của Đức Kim Cương Hợi Mẫu. Yeah. Câu hỏi tiếp theo ạ, quý vị có câu hỏi gì nữa không ạ? Yeah. Bạn Lan Anh, Nguyễn Thị Lan Anh, bạn có hỏi là con là người mới tu tập thì chúng con nên bắt đầu như thế nào, làm sao cho phải lễ. There's one question from a new Dharma practitioner. She is brand new to Dharma practice. So how should she practice properly? I think it's very important to firstly to have a good teacher, good guru is very important.
Yeah. Yeah. Điều đầu tiên thầy nghĩ rằng là bạn Lan Anh ấy nên nên có một bậc đạo sư tốt, nên có một bậc thầy tốt, thì đấy là điều đầu tiên, điều quan trọng. Yeah. Then second is very important to follow the Guru's instruction. Yeah? Guru teaching Yeah. must Yeah. follow, not just listen, then go and find another Guru, Yeah. and then they say something you don't follow, then go for another Guru. Then that is wrong. Yeah. The right thing is we follow, like really diligently follow Yeah. Guru, and then follow the Guru's teaching, Dharma. Yeah. Yeah. Like that. Yeah. Như vậy là thầy trả lời rằng là điều đầu tiên là bạn cần tìm được một bậc thầy tốt, một bậc đạo sư tốt. Điều thứ hai là bạn cần phải thực hành theo những điều mà thầy đạo sư của bạn hướng dẫn. Không phải là bạn chỉ lắng nghe lời giảng, lắng nghe giáo pháp, sau đó thì bạn lại đi đến một vị thầy khác lại lắng nghe giáo pháp và xong lại từ bỏ cái vị thầy đầu tiên của mình, sau đó thì lại đi đến một vị thầy khác lại lắng nghe xong rồi lại từ bỏ. Thì đấy là một việc làm hết sức là sai trái. Khi mà chúng ta chọn bậc thầy của mình thì chúng ta hãy thực hành, hãy nghiêm túc lắng nghe cái lời dạy của thực hành của đạo sư của mình và thực hành một cách rất là chăm chỉ theo đúng hướng dẫn của đạo sư của mình và tuân thủ những cái lời dạy của đạo sư của mình, thì đấy là việc làm đúng đắn. Là so. Yeah. The question here, they asked to share the could Rinpoche Lung, the king of aspiration prayer, if we happen receive the Lung transmission, can we chant the king of aspiration prayer, the Kuntu Zangpo prayer? King of aspiration. Okay, first, this sutra no need to lung. Yeah. Okay, all the sutra teaching no need to have lung. Mm-hmm. You can just read. Yeah. Sutra need to understand the meaning. That's very important. Sutra. Yeah. Tantra means like deity practice, mantra, sadhana. They need to have lung. Mm-hmm. Of course, you need to understand meaning also. That's one thing, right? One thing is like that. Second is there's a two prayer. One is the king of aspiration prayer, Zangju Molam, right? Then that is also Kundu Sangpo. There's a Bodhisattva Kundu Sangpo, right? And then now from the Dzogchen lineage, they have another Kundu Sangpo aspiration prayer there. That is the according to Dzogchen lineage, Kundu Sangpo is the source of all the teaching, yeah, like Vajradhara, like that. So that's two we need to know. Thứ nhất là thầy muốn giải thích rằng là đối với kinh ấy, thì xin lỗi là đối với kinh, tức là đây là kinh theo nghĩa tiếng Việt ấy. Kinh thì không cần khẩu truyền. Kinh Phổ Hiền Hạnh Nguyện Vương thì không cần phải khẩu truyền. Chúng ta có thể đọc kinh nhưng mà chúng ta cần phải hiểu ý nghĩa của nó. Nhưng mà đối với tức là kinh thì ở Hiền giáo thì không cần phải khẩu truyền. Nhưng mà đối với chú thì của Mật giáo thì phải có khẩu truyền. Và tất nhiên là cả kinh và cả chú thì chúng ta đều cần phải hiểu ý nghĩa của nó thì mới có thể thực hành được. Điều thứ hai ở đây thầy muốn chia sẻ là ở đây nó có hai cái bản kinh hay cái gọi là bản Phổ Hiền Hạnh Nguyện Vương ấy. Thì thứ nhất là cái bản Phổ Hiền Hạnh Nguyện Vương, cái bản Sang Trúc Môn Lâm là cái bản gọi là của Bồ Tát Phổ Hiền ấy, thì đấy là cái bản Phổ Hát, bản xin lỗi là bản của Phổ Hiền Bồ Tát, tức là bản đấy là theo Đại Thừa. Còn cái bản của Dzogchen, tức là của truyền thống Dzogchen, tức là bản của Kuntu Zangpo, tức là bản cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền, thì chúng ta hiểu ở đây là cái bản cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền là một vị Phật nguyên thủy, Phật nguyên sơ, tương tự như là Đức Kim Cang Trì là nguồn của tất cả các chư Phật ấy, nguồn của tất cả các vị Phật ấy, nguồn tất cả giáo pháp ấy, thì Kuntu Zangpo đây là một vị Phật nguyên thủy. Thì như vậy là chúng ta hiểu ở đây là nó có hai bản khác nhau. Một bản là thuộc về Đại Thừa của Bồ Tát Phổ Hiền và một bản là của Phật Phổ Hiền là một vị Phật nguyên thủy.
Yeah, there's one question, Rinpoche. The request to receive the sadhana of the Manjuri Sri. Yeah, already I request the organizer to deliver the sadhana. So, yeah. There's one request from the one audience. That's could Rinpoche instruct us how to do the smoke offering outside of our house. Thank you very much, Rinpoche. Yeah, Smoke maybe offering. when we see in the when we meet physically, then can teach. Yeah, now it's little. Yeah. Thầy sẽ hướng dẫn cho các vị đạo hữu cách thức cúng khói, nhưng mà cái hướng dẫn đó thì là phải gặp mặt trực tiếp, chứ còn hướng dẫn qua Zoom thì thầy sẽ không hướng dẫn mà phải gặp mặt trực tiếp và thầy sẽ hướng dẫn cách cúng khói. There's one question. Can we connect with the Guru through practice or not? Câu hỏi. Guru yoga practices to connect Guru, connect Buddha, connect the deity, connect the Daki. All from Guru. That is the practice of Guru yoga. Chúng ta thực hành cái pháp gọi là đạo sư du già, Guru yoga, thì thông qua cái pháp này thì chúng ta sẽ được kết nối với đạo sư, kết nối với Phật, kết nối với các vị bổn tôn, các vị không hành, tất tần tật. Chúng ta sẽ thực hành kết nối thông qua cái thông qua pháp hành Guru yoga. The next question is Rinpoche, can everyone chant the Great Compassion Sutra or the mantra of the 1,000 arm Chanzeric? Yeah, of course. Of course. Very good. Câu hỏi của bạn rất là đúng, đó là tất cả mọi người thì đều có thể tụng cái bản chú Đại Bi của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát. Could Rinpoche lung the Great Compassion Sutra of the 1,000 arm Chanzeric for us, please? Om Mani Padme Hum is okay this time. Vừa rồi thì Hưng đề nghị là thầy khẩu truyền cái chú Đại Bi cho mọi người, nhưng mà thầy lại vừa nói rằng là lần này thì quý vị cứ tụng Om Mani Padme Hum đi đã. Next time can give. Okay. Lần tới thì thầy sẽ khẩu truyền chú Đại Bi cho quý vị ạ. There's some people request you to explain about the meaning and the importance of the Manjuri Sri mantra, Om Arapasanadi. Could you please explain the importance and the meaning, the significance? Manjushri is wisdom of all the Buddha. Right. So it's very important. These three Bodhisattva represent all the Buddha. Three. That's Vajrapani, Chenrezig, and Manjushri. Chenrezig, compassion. Vajrapani is the power, protect. Right. Then Manjushri is to know everything. Wisdom. So therefore, it's very important to all three important. Like that. So then it's very important to have a good wisdom. All right, understanding. That's very much. Therefore, it's making connection to Manjushri means we, make kind of, more wisdom comes to our mind. More understanding. Right. That's very important. We all are lack of understanding. We are all lack of wisdom. Even though we say we have so much compassion, we do charity, this and that, but sometimes we do mistake. Sometimes we disappoint. Sometimes we give up very easily. Right? Sometimes, I have so much devotion to my Guru. Sometimes also, we don't know how to follow Guru sometimes. Same thing, like we don't know how to follow, how we don't know how to really develop compassion to sentient beings. We also sometimes, even though we know that we have to, love and care to all the mother sentient beings, but sometimes we get angry, isn't it?
Yeah. As we have read all the time, we have to really have devotion, pure perception towards the Guru, but sometimes we see, we give up, Yeah. So that is lack of understanding. Yeah. Wisdom is like light. Yeah. If there's no light Yeah. in the deep in the night, we Yeah. cannot see, right? Yeah. So therefore, its importance of Manjushri is just like we are in samsara, in the darkness of ignorance, Yeah. right? Ignorance, attachment, and hatred, these three poison, Mm-hmm. So this three poison Mm-hmm. antidote purify by the three. Yeah. So this ignorance purified by the wisdom, Manjushri purify ignorance. Yeah. Then anger, hatred, hatred purified by the Chinrazik, Avalokiteshvara, power of compassion. Yeah. Right. Then attachment, then purified by the Vajrapani, transform. Mm-hmm. Attachment is like a poison, but the true power of Vajrapani then transform, right? Yeah. So three poison, three Bodhisattva, three mantra, three practice, important. Among that, ignorance is most, the source of everything is ignorance. Yeah. So therefore, Manjushri is very important. Yeah. Câu hỏi của cô giáo rất là hay. Thầy sẽ trả lời kỹ cái câu hỏi này. Đấy là cô giáo đề nghị thầy là giải thích cái tầm quan trọng của ý nghĩa của câu chú của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi. Thì thứ nhất là chúng ta hiểu rằng là Đức Bồ Tát Đại Trí Văn Thù Sư Lợi là tượng trưng cho trí tuệ của tất cả chư Phật trong 10 phương và 3 thời. Chúng ta biết rằng là trong Phật giáo thì có 3 vị Bồ Tát tượng trưng cho 3 cái phẩm tính của tất cả chư Phật trong 10 phương 3 thời. Thứ nhất là Đức Đại Thế Chí Bồ Tát là tượng trưng cho sức mạnh và sự bảo vệ của tất cả chư Phật. Thứ hai là Đức Quán Thế Âm Bồ Tát thì là tượng trưng cho lòng từ bi của tất cả chư Phật. Thứ ba là Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là tượng trưng cho tất cả trí tuệ, sự hiểu biết của tất cả chư Phật. Như vậy là bộ ba bi trí dũng là tượng trưng cho các phẩm tính của tất cả các chư Phật trong 10 phương 3 thời. Và chúng ta biết rằng là vô minh ấy, thì nó là nguồn gốc của mọi khổ đau. Vô minh thì nó sẽ dẫn đến tham lam và sân giận. Vô minh là nguồn gốc của mọi khổ đau ở trên cõi đời này. Và vì thiếu hiểu biết, vì thiếu trí tuệ mà chúng ta bị rơi vào cõi vô minh. Vì vô minh thì chúng ta không hiểu biết, chúng ta thiếu trí tuệ, cho nên là chúng ta cần phải có sự trợ giúp của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi để chúng ta có thêm trí tuệ, chúng ta có thêm hiểu biết để hành động cho đúng. Ví dụ sao? Bởi vì ví dụ như là chúng ta đều biết được rằng là chúng ta cần phải tốt với tất cả các chúng sinh như là tốt với mẹ hiền của mình. Nhưng mà chúng ta lại không biết được là làm thế nào để đứng xử tốt với tất cả chúng sinh mẹ hiền. Ví dụ như là chúng ta nghĩ rằng là chúng ta học, chúng ta biết được rằng là chúng ta cần phải tốt, cần phải quan tâm, cần phải chăm sóc tất cả những chúng sinh mẹ hiền. Nhưng mà quan tâm chăm sóc như nào cho nó đúng cách thì chúng ta lại không hiểu biết, chúng ta thiếu hiểu biết. Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta thực hành lòng từ bi của Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, nhưng mà chúng ta thực hành lòng từ bi lại tạo ra rất nhiều lỗi lầm. Chúng ta muốn thể hiện cái lòng sùng mộ của mình với đạo sư, nhưng mà thể hiện không đúng cách thì lại tạo ra cái lỗi lầm với đạo sư của mình. Như vậy là bản thân cái việc thể hiện lòng sùng mộ với đạo sư mà không đúng cách, tức là thiếu trí tuệ và thiếu hiểu biết, thì cũng tạo ra sai lầm, tạo ra sai sót. Như vậy thực sự là gì? Là cái việc mà thiếu trí tuệ, thiếu hiểu biết thì nó sẽ dẫn đến sai lầm của chúng ta và tạo lỗi, tạo nghiệp của chúng ta. Chúng ta đều biết rằng là chúng ta cần phải từ bi, cần phải yêu thương người khác, nhưng mà tại sao chúng ta vẫn nổi sân, nổi giận đối với người khác? Như vậy là vì thiếu hiểu biết, vì vô minh. Tại sao chúng ta biết được rằng là chúng ta cần phải làm những điều tốt đẹp mà chúng ta vẫn không làm được? Bởi vì chúng ta thiếu trí tuệ. Chúng ta hãy tưởng tượng rằng là trí tuệ nó giống như ánh sáng. Thiếu trí tuệ thì chúng ta giống như là đi trong đêm tối. Không có trí tuệ, không có hiểu biết thì chúng ta giống như là chúng ta chìm trong đêm trường tăm tối. Và có trí tuệ thì tức là chúng ta xua tan được cái bóng đêm của sự ngu dốt, của sự vô minh như vậy. Như vậy là trí tuệ nó giống như ánh sáng, nó xua đi màn đêm tăm tối vô minh của sự thiếu hiểu biết, của sự ngu dốt.
Như vậy là chúng ta hiểu rằng là trong ba cái độc của chúng ta, của con người, là tham, là sân, là si, thì vô minh nó chính là sân, xin lỗi, vô minh tức là si mê, là vô minh ấy. Thì vô minh nó thực chất nó là nguồn gốc của tham lam và sân giận. Vì vô minh, vì thiếu hiểu biết cho nên là mới tham lam, mới bám chấp và mới sân giận. Như vậy là vô minh là nguồn gốc dẫn đến những cái khổ đau khác. Và để mà giải quyết, để mà gọi là giống như là giải trừ, chuyển hóa cái tam độc, tức là tham, sân, si, thì chúng ta có ba vị Bồ Tát là Đại Thế Chí Bồ Tát, Quán Thiên Bồ Tát và Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, dùng ba cái năng lực từ bi, dũng mãnh và trí tuệ để để chuyển hóa tam độc, tham lam, sân giận và vô minh, dựa trên cơ sở cái việc thực hành của ba cái vị Bồ Tát, thực hành ba cái câu tâm chú của ba vị Bồ Tát này, thì chúng ta hiểu rằng là vô minh nó là nguồn gốc của mọi thứ khổ đau khác. Cho nên là cái việc mà thực hành Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi để có sự kết nối với Đại Trí Văn Thù Sư Lợi để tăng trưởng, để phát triển cái trí tuệ và hiểu biết của mình là vô cùng quan trọng. Nên một chuyện nào. Okay. Yeah. Yeah, there's one question. Is there any time, any day we should concentrate on practicing Manjusri, Sadhana and Mantra? Morning, every morning wake up, then you Every morning wake up. Yeah. Cái câu hỏi của đạo hữu là chúng con nên thực hành chú Văn Thù Sư Lợi vào ngày giờ nào? Thì thầy trả lời rằng là mỗi một buổi sáng khi mà chúng ta thức dậy thì chúng ta nên trì tụng tâm chú của Đức Đại Trí Văn Thù Sư Lợi. Yeah. So in the morning, so there's one question. Could you talk about the Vajra body? That's the instructive Vajra body. Vajra body means Yeah, what? Vajra body. Vajra body. There's another question. If we want to find the master who lead us, whether we go to the pagoda to learn Dharma or not, we are the business people. So we always try to chant the sutra and mantra in the evening or at our free time. So is that a good way to practice Dharma or not? In the evening, practice Dharma in the evening? Yeah, because they are the business people, they are very busy. Yeah. I think it's okay, Yeah. but very important in the morning when we wake up, we don't need to have 1 hour. You don't need to have 30 minutes. You don't need to have 10 minutes. You don't need to have even 5 minutes. You can still do something within 1 minute. It is very important moment. The minute when we wake up, we sleep, wake up, that right second, that first second, that thought should be have a Dharma thought. Yeah. Any kind of Dharma thought is okay. Yeah. Like remember Guru, remember Buddha, remember the, impermanence, okay? Yeah. Remember the Bodhicitta to help all the mother singing, liberate all the singing. I will liberate all the mother singing. Otherwise, just pray, oh, Namo Buddhaya, Namo Buddhaya. Or Tara, Om Tari Tutari so, oh, Om Mahom Benza Guru. But just wake up, Adita, but Omitofo, Om Amidore. That thought, just recite. Maybe Manjusri mantra, maybe Chaitanya mantra, Amideva mantra, for 1 minute, or a little bit less than also, okay, that first thought is very important. Yeah. Các quý vị là dân, xin lỗi nữa là trong câu hỏi quý vị là dân kinh doanh, nhưng mà xin được nói như thế này, tức là cái việc mà chúng ta làm nghề gì không quan trọng, tất nhiên là ai cũng bận cả, nhưng mà cái việc mà thực hành vào buổi tối cũng không sao, thực hành vào buổi tối cũng rất là tốt, không vấn đề gì cả. Nhưng mà thầy muốn nói rằng là buổi sáng ấy thì chúng ta có cái lúc mà chúng ta tỉnh dậy ấy, thì thậm chí là chúng ta không cần dùng đến 30 phút, không cần dùng đến 10 phút, không cần dùng đến 5 phút, mà thậm chí là còn ít hơn 1 phút nữa. Tức là vào buổi sáng sớm tinh mơ khi mà chúng ta tỉnh dậy, thì cái điều đầu tiên chúng ta làm là hãy nghĩ nhớ đến đạo sư, hãy nghĩ nhớ đến Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng,
hãy nghĩ nhớ đến quy luật vô thường, hãy nghĩ nhớ đến Bồ Đề Tâm. Bồ Đề Tâm là gì? Bồ Đề Tâm là mình cam kết rằng là mình sẽ làm lợi lạc cho tất cả các chúng sinh hữu tình, thì đó là Bồ Đề Tâm. Sau đó thì chúng ta có thể tụng 3 lần Nam Mô A Di Đà Phật, hoặc là Om Ami Dewa Shi, hoặc là chúng ta có thể tụng Văn Thủ Sư Lợi, hoặc là tụng Tara, hoặc là tụng Om Mani Padme Hum. Nó tóm lại là chúng ta có thể nhớ nghĩ đến Tam Bảo, nhớ nghĩ đến Đạo Sư, nhớ nghĩ đến Bồ Đề Tâm, quy luật vô thường, rồi tụng chú có thể chỉ cần 3 lần hoặc 7 lần hoặc 21 lần, thì có thể là ít hơn 5 phút 10 phút chúng ta cũng có thể thực hành được. Nhưng mà hãy cố gắng thực hành vào buổi sáng sớm khi mà chúng ta bắt đầu tỉnh dậy. Thì việc đầu tiên, cái suy nghĩ đầu tiên khởi lên ở trong tâm của chúng ta là hãy nhớ nghĩ đến Đạo Sư, nhớ nghĩ đến Tam Bảo, nhớ quy luật vô thường, Bồ Đề Tâm, vì lợi lạc của tất cả chúng sinh hữu tình. Và tụng chú rất là nhanh thôi, chứ không cần mất nhiều thời gian. Nên thực hành vào buổi sáng sớm khi mà bắt đầu tỉnh giấc. Rinpoche là yeah. Rinpoche là I think that you should answer the last question only, because it's quite late now. The question is how to keep mindfulness for a long time, how to practice mindfulness. Yeah. Best method is the general best method is watching the breath. Yeah, breath. Yeah. Focus on the breath. Yeah. Because we will always breath every second, every moment. There's a breath, you know. Yeah. Right. We cannot say there's no breath at all. Yeah. If there's no breath, we are dead. Yeah. If we are alive, we will be breathing. Yeah. So it is in the Buddha's teaching, in the general meditation, Buddhist meditation, you know, just focus on the breath. Yeah. Like that. That is a help. That is very important. That is first training. And that has to be constant, you know, not just for a short period of time and then try to make awareness. Not possible. We need to have a good, perfect train on that first. Yeah. Câu hỏi của bạn là làm thế nào để mà giữ được chánh niệm và duy trì được chánh niệm trong một thời gian dài. Thì câu trả lời của Rinpoche là cái phương pháp tốt nhất. Cái phương pháp tốt nhất đấy tức là thiền quán về hơi thở của mình. Bởi vì là tất cả chúng ta là con người thì chúng ta đều phải thở cả. Không có ai mà không thở. Và nếu như mà chúng ta không thở tức là chúng ta chết. Chừng nào mà chúng ta còn thở thì tức là chừng đấy chúng ta còn sống. Như vậy là khi mà thời Đức Phật còn tại thế thì Ngài đã dạy cái phương pháp là thiền quán về hơi thở của mình. Thiền quán về hơi thở của mình để giữ chánh niệm. Và đây là cái phương pháp gọi là luyện tập đầu tiên để mà thực hành chánh niệm, để mà luyện cái định tâm. Chúng ta không phải là chỉ thực hành cái phương pháp này trong một thời gian ngắn, mà nên duy trì trong một thời gian dài để luyện cái chánh niệm, luyện cái định tâm của mình. Và sau khi mà luyện được cái chánh niệm, luyện tâm thông qua việc thiền quán về hơi thở của mình thì mới chuyển sang các cái bước thực hành thiền quán, tức là thực hành chánh niệm, thực hành định tâm tiếp theo. Thì có thể nói đây là một cái phương pháp rất là quan trọng, rất là căn bản để mà giữ chánh niệm, để mà luyện tâm. Thì một chuyện là Okay, so all of you must do celebrate well your New Year, you know, Chinese New Year, Vietnamese New Year, same day. So must celebrate well, you know, get together with your family, your parents, firstly, parents, you know, and then your brother, sister, get together. Family is important. And then, as I said earlier, it's very important. Everybody should know Buddha's teaching. It's very important. If we know Buddha teaching, then there will be ultimate peace and happiness. If we don't know Buddha teaching, if we don't know, you know, karma, law of cause and effect, how much money we have, how much success we are, well, sooner or later, one day we all end up in difficult situation, right? So therefore, it is very important to now, when we are happy, healthy, you know, when we are very, very, our mind is very, very sharp. At that moment, it's very important to really, you know, understand Buddha teaching, very important. So encourage your children, your parents, your brother, sister, your colleague, your friends, encourage to understand the Dharma, understand the Buddha teaching. That's very important.
Như vậy thì thầy sẽ kết thúc cái phần chia sẻ của mình tối nay ở đây, và thầy xin chúc cho quý vị sẽ chào đón một năm mới rất là tốt lành. Năm mới của người Trung Quốc và năm mới của người Việt Nam thì đến cùng một ngày, cho nên là thầy xin chúc tất cả các quý vị đạo hữu chào đón một năm mới với một cách thức rất là tốt đẹp. Hãy gặp gỡ người thân, gia đình, cha mẹ, anh em, bạn bè của mình, và hãy cùng nhau thực hành Phật Pháp. Chúng ta hãy luôn luôn ghi nhớ đến lời dạy của Đức Phật rằng chỉ có nương nhờ vào giáo pháp của Đức Phật thì chúng ta mới có cái hạnh phúc rốt ráo, có sự an lạc rốt ráo. Bởi vì nếu như mà chúng ta rất là giàu có, rất là thịnh vượng, nhưng mà chúng ta không hiểu quy luật về nghiệp, chúng ta không hiểu quy luật nhân quả, quy luật vô thường, thì dù chúng ta có rất nhiều tiền bạc của cải, thì đến một ngày nào đó chẳng chóng thì chày thì chúng ta cũng sẽ chìm trong đau khổ mà thôi. Do vậy là khi mà chúng ta còn đang khỏe mạnh, còn đang hạnh phúc, tâm thức của chúng ta còn đang rất là sáng láng và rất là sắc bén, thì hãy hướng dẫn cho cha mẹ, cho anh em bạn hữu, cho người thân của mình, hãy học tập Phật Pháp, hãy làm theo Phật Pháp, thì đó là cách thức để mà kỷ niệm, mà đón chào năm mới một cách tốt đẹp và lợi lạc nhất. Then we all need, we all need. Everybody wants money. Everybody wants wealth. So if we want wealth or money, we need to have more offering to Buddha, Dharma, and Sangha. Make more offering, then you will become rich. Và chúng ta là con người thì ai cũng muốn là mình giàu có, mình có nhiều tiền của, mình thịnh vượng. Thì để mà mình có được sự giàu có và thịnh vượng thì bản thân mình phải cúng dường, phải bố thí, phải cho đi. Thì hãy thực hành hạnh nguyện, cúng dường đến Phật, Pháp và Tăng. Thì mình càng cúng dường, càng bố thí, càng cho đi, thì mình sẽ càng có cơ hội để giàu có, để thịnh vượng hơn trong thời gian tới. Whenever we offer, whenever we help other, don't expect to come back, something coming back, because I do this, I get better. I get something. Then this is not giving. This is taking. This is business, right? Khi mà chúng ta cúng dường, khi mà chúng ta bố thí, khi mà chúng ta hỗ trợ cho những người khác, cho những người khó khăn, thì đừng nghĩ đến cái việc mà mình nhận được lại cái gì, đừng nghĩ đến cái việc mà kết quả của mình là cái gì. Bởi vì nếu như mà chúng ta bố thí cúng dường mà chúng ta nghĩ đến cái việc chúng ta sẽ nhận lại cái gì, thì đó không phải là sự cho đi mà thực ra là sự lấy lại. Do vậy là hãy thực hành bố thí cúng dường với một cái tâm rất là thanh tịnh, rất là trong sáng. Then we try to forgive other people. In the new year, it's very good. Forgive. When we forgive other people, people said how to heal, heal, mentally heal. People have mentally very hurt. Physical hurt, you have a medicine, you have a doctor, you have something, then it physical cure, it heal. But mentally hurt is very difficult to heal. So the best method to heal our mentally inner is by forgiving others. You forgive others, understanding whatever the person did bad to me, it is my karma. Because of my karma, I received that. Because of that, even that person, he also become a victim on that. So therefore, I will not get angry towards him. I will forgive him. I will forgive her. I will forgive her. Forgive. The more and more we forgive, the more and more we heal. More and more we heal, we will become more and more healthy mind. Cái việc tiếp theo thầy muốn khuyên quý vị đạo hữu đấy là hãy thực hành tha thứ. Chúng ta hãy thực hành tha thứ cho tất cả những người mà đã làm tổn hại cho đến chúng ta. Bởi vì chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta bị đau đớn về mặt thể xác thì bác sĩ có thể kê đơn để chữa bệnh, để cho chúng ta khỏi đau đớn về mặt thể xác. Nhưng mà những cái tổn thương, tổn hại về mặt tâm lý, về mặt tinh thần thì rất là khó chữa lành được. Như vậy là cách tốt nhất để chữa lành những cái tổn thương về tâm lý, về tinh thần của chúng ta, đấy là chúng ta hãy thực hành tha thứ. Hãy tha thứ cho cái người mà làm tổn hại chúng ta, làm tổn thương chúng ta. Bởi vì là chúng ta phải hiểu rằng tất cả những điều tệ hại mà người khác làm cho mình, thực chất thì đó chính là nghiệp của chính chúng ta. Do vậy là hãy tha thứ cho người đó, dù mình là nạn nhân của người đó. Mình càng tha thứ cho người khác thì mình càng được chữa lành, và mình càng được chữa lành thì tâm thức của mình càng trở nên lành mạnh, càng trở nên mạnh khỏe hơn. Okay, then you all stay very happy, get together, enjoy. You must enjoy, you must celebrate according to our tradition. Enjoy, but at the end, at the same time, always remember impermanence. All the time, remember, don't forget impermanence. Don't forget Buddha, Dharma, Sangha, Guru.
Don't forget. With that, with remembering Guru, Buddha, Dhamma, and Sangha and their teaching impermanence, then any kind of enjoyment is okay. Yeah? Any kind of enjoyment you can participate that, but not forgetting the principle. Principle is impermanence. Nothing lasts forever. Okay. Và như vậy thì thầy chúc tất cả quý vị đều mạnh khỏe và đều hạnh phúc, đều đón một cái năm mới tốt lành theo đúng cái truyền thống của mình, và hãy tận hưởng cái thời điểm rất là vui vẻ hạnh phúc này. Nhưng mà khi mà chúng ta tận hưởng cái thời cơ đón năm mới thì chúng ta đừng quên mọi thứ đều là vô thường, đừng quên nhớ nghĩ đến Phật Pháp Tăng và đừng quên nhớ đến đạo sư của mình. Và khi mà chúng ta luôn luôn nhớ đến đạo sư, nhớ đến Phật Pháp Tăng thì dù bất cứ một điều gì mình làm mình cũng không quên những lời dạy của Phật, lời dạy của đạo sư, đó là quy luật vô thường. Thì dù là mình có tận hưởng năm mới, đón chào năm mới như thế nào thì cũng đừng quên vô thường, rằng tất cả mọi thứ chẳng có cái gì là thường hằng, là vĩnh viễn, là bất biến cả, mọi thứ đều bị chi phối của quy luật vô thường. Thì mình có thể tận dụng tất cả mọi cơ hội để đón chào năm mới theo cách thức mà mình có thể tham gia tốt nhất. Rinpoche là. Okay. So I send my best wishes, my prayers, my blessings to all of you. So Gong Si Fa Cai Xin Yin Koi Lai in Chinese language. In Vietnamese, I only know one. I think maybe that's the right one. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Rinpoche xin gửi những lời chúc mừng tốt đẹp nhất và những lời cầu nguyện đến cho tất cả quý vị, và thầy nói bằng tiếng Trung và nói bằng tiếng Việt là chúc mừng năm mới. So thank you very much, Rinpoche La. Thank you very much for your time, for your compassionate, for all the great teaching for us on the how to welcome the new year properly. So we would like to wish Rinpoche a very happy new year, peaceful new year, and very healthy and long life. And we look forward to receive more teaching from Rinpoche in the year of the cat, the year of the rabbit, water rabbit, and the year of the cat, 2023. Thank you very much, Rinpoche La, and wish Rinpoche La a very good evening before the new year come. Okay. So I sent my prayer. I will say a few words here now. All of you just receive this in just few lines here. I'm going to say a few prayers. All of you just listen. Okay? Bây giờ thì thầy sẽ tụng một vài lời cầu nguyện, và tất cả quý vị đạo hữu hãy chắp tay vào để lắng nghe cái lời cầu nguyện của Rinpoche ạ. Chăm đến giờ men chăm lên giờ tháp tông sum yong la chắp chăm jawa đồ chỉ phát triển công bố shabla từ đó sum giờ chính là vì tu chỉ những người member san giờ sen tu giờ số dobro sinh giờ lo không chỉ như chính nous chẳng phải mà cái rất tông bố lại những chỗ ngồi phải mà chúng này sẽ số record kan do mambo chú chỉ giờ sum đó rồi sinh giờ là sẽ sum group mà sẽ để không tu sum san giờ guru rumbo che guru con don dewa chim bị sẽ phát triển cũng sẽ đến được trang cũng sẽ so anh được sinh giờ là sinh năng sang phát triển siwa đó samba hơn YouTube sinh giờ lo ông chỉ có 보다 lại nên cho nên tăng 정을 내주시 땅에 오지 동안 로마 포지션스 하들 하면 집이 셔집에 말아 한복은 로마 유물라 샹젤로 엄지고 지정말라 샹젤로 다시 반말만 찬스로 내서 고기만 샹도 둘을 남들만 찬 다도 최지 땅어지 다동 투지 자도 소 템비 버주 라메 샤베디 텐진주 서대양라 템비 진당하도 템바 유레니비 트라시 슈청아 침보다 있는 동안 심진 타지 까버시 버상이 최대한제지 유지 최대한제지 유지 예 다르마 헤드 바바와 헤드 뜨근다든가 해와 뜨근자 연어로도 에반보디 마셔만 나이 소하 다도만 주는 거 타드님 메신저 탐지 로 추수 좋으신 줄 람도 좋으신 람도 람 추바사 오신 줄 추바 이시수 자오신 줄 람도 따야다 반절데 아완 부다나이 소하 Okay. Happy New Year to all. Thầy chúc mừng năm mới tới tất cả các đạo hữu ạ. Once again, thank you very much, Rinpoche La. Wish you very good health, long life, Rinpoche La. Happy New Year, Rinpoche La. Xin cảm ơn ban tổ chức và xin cảm ơn các quý vị đạo hữu đã dành thời gian để tham dự cái buổi pháp ngày hôm nay. Và xin chúc quý vị đạo hữu đón một năm mới Quý Mão thật là hạnh phúc, thật là bình an và tinh tấn, và thực hiện tất cả những lời hướng dẫn, lời dạy của thầy. Và xin đón quý vị trong một thời gian rất là ngắn nữa với những cái bài pháp khác. Xin được tùy hỷ công đức của tất cả quý vị. Thank you very much, Rinpoche La. Thank you, the organizer from Singapore. Thank you, owner of the organizer, for making this event happen. Thank you very much. And see you very soon. Happy New Year. Thank you, Rinpoche, for today's teachings and blessing.
Thank you everyone for joining us today amidst your busy preparation for the Lunar New Year. As Rinpoche reminded us, let us all remember the three jewels and our practice while we celebrate the Lunar New Year in 2023 and many more years to come. On behalf of Dharma Treasure Singapore, Drikung Wasaling Vietnam, we wish everyone a happy and prosperous Lunar New Year. Yeah, thank you very much. Ban tổ chức Singapore vừa gửi lời cảm ơn Rinpoche cũng như là cảm ơn tất cả các vị đạo hữu, và hãy nhắc quý vị đạo hữu rằng là luôn luôn nhớ đến lời dạy của thầy, luôn luôn nhớ nghĩ đến đạo sư, nhớ nghĩ đến Tam Bảo, và hãy đón chào năm mới một cách rất là đúng đắn theo đúng tư cách của những người thực hành Phật pháp. Và xin hẹn gặp lại tất cả quý vị đạo hữu trong những sự kiện giảng pháp tiếp theo của đạo sư. Thank you very much. Bye bye, goodbye and good night. Yeah. Thank you. Thank you so much, Rinpoche. Năm mới Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Rinpoche, Jashta Rinpoche, Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Happy New Year, Rinpoche.恭喜发财。 Happy New Year, everyone. Thank you very much, Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Good night, Rinpoche. Cái Rinpoche. Được không? Bữa nay công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trong Thank you, Rinpoche. Hope can see you soon in Singapore. And see you soon in Vietnam. Một đời tâm vương tâm tối thượng tâm vô cùng chân như tâm ấy chưa sinh sinh như tâm ấy đã sinh như tâm ấy đã sinh sinh tâm ấy được bao giờ hết trần. Mỗi ngày một vươn lên cao hơn. Bữa nay công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trong Phật đạo. tất cả và chúng sinh đều Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Chúc mừng năm mới Rinpoche. Chôm Việt Nam. Hello from Singapore. See you, Rinpoche. Okay. Thank you, Rinpoche. Long life, Rinpoche. Thank you. Thank you, Rinpoche. Okay, everyone. Take care. Buddha bless you all. Rinpoche. Bye bye. Bye bye. Bye bye, Rinpoche. Okay. Rinpoche has left the chat. We'll be closing the Zoom now. See you next time. Bye bye. Happy New Year.